Trong nhà sắp xếp cho chị gái đi xem mắt, điều kiện của đối phương khá tốt. Kết quả người ta lại nhắm chúng tôi, đứa em gái này. Mẹ vì muốn trèo cao, chẳng thèm quan tâm tôi có người mình thích hay chưa. Cố tình chia rẽ chúng tôi, ép tôi phải gả cho người đàn ông đó. Tôi đã từ chối ngay lập tức. Nhưng vì sính lễ, bố mẹ đã lén cho tôi uống nước ngọt. Giờ ngay trong đêm tống tôi vào chăn của người đàn ông đó. Không còn cách nào khác, tôi đành phải kết hôn với anh ta. Đêm tân hôn anh ta quá dữ dội, tôi sợ đến phát khiếp. Mệt đến mức 3 ngày không xuống được giường, rồi sau đó người đàn ông đó phải quay về đơn vị. Vậy mà tôi lại phát hiện mình mang thai. Vốn dĩ tôi chẳng hề thích người đàn ông đó. Sau khi biết mình có thai, tôi suốt ngày lấy nước mắt rửa mặt. Tôi suy đi tính lại, thật sự không muốn sống cả đời với người đàn ông đó, nên đã quyết định bỏ đứa bé để bỏ trốn cùng Thanh Mai Trúc Mã. Nhưng không ngờ, trước đêm định bỏ con, tôi đã mơ một giấc mơ. Trong mơ, sự tử tế của Thanh Mai Trúc Mã chỉ là giả tạo. Anh ta rất ham mê đỏ đen, thậm chí còn tác động vật lý với tôi, lại còn chê tôi là đồ dùng lại. Vì khi đó tôi đã phá thai ở phòng khám chui, nên đã để lại di chứng, không thể sinh con được nữa. Sức khỏe ngày càng yếu đi, cuối cùng cô độc đang suốt giữa trời tuyết giá rét căm căm. Lúc tỉnh dậy tôi sợ muốn chết, cứ ngỡ đó chỉ là mơ. Không ngờ khi âm thầm theo dõi Thanh Mai Trúc Mã, tôi phát hiện anh ta thực sự như vậy, lập tức không nói hai lời, gom góp đồ đạc chạy đi ngay, cho đến khi ngồi trên tàu hỏa. Đầu óc mới hơi tỉnh táo lại, đang lúc thất thần, thì vai bất ngờ bị đẩy mạnh một cái. Theo bản năng, tôi liền đưa tay che bụng mình. Nhớ mày nhìn sang, vừa nãy là cô đẩy tôi phải không? Đó là một người phụ nữ tầm hơn 20 tuổi, đang dắt một đứa bé trai chừng 4-5 tuổi. Nhìn cái gì mà nhìn? Vừa rồi chính mày đã đẩy con trai tao đúng không? Mày có biết nhà họ Lý chỉ có duy nhất một mống con trai này không? Chồng tao còn là lãnh đạo quân đội đấy. Mày dám bắt nạt con trai tao à? Mày có mấy cái mạng để đền hả? Người phụ nữ đó nói rất to, ngay lập tức mọi người trong cả toa tàu đều quay lại nhìn chúng tôi. Đi xa bên ngoài, lại có một mình nên tôi không muốn xảy ra xung đột với người khác. Đặc biệt là trong bụng còn có một đứa. Cô cắn môi, nói từng câu từng chữ. Đầu tiên, tôi đẩy nó là vì nó đột nhiên lao về phía tôi. Tôi đang buồn nôn, không đẩy nó ra chẳng lẽ nôn lên người nó à? Thứ hai, tôi đã xin lỗi nó rồi. Lưu Thúy chẳng quan tâm nhiều như vậy. Từ lúc lên tàu, tôi đã để ý người đàn bà này rồi. Xách cái vali da nhỏ, tựa vào cửa sổ kia kìa, thu hút sự chú ý. Mấy gã đàn ông đi qua đi lại đều nhìn về phía cô ta. Vóc dáng đó, gương mặt đó, đúng là vẻ hồ ly tinh, nhìn mà thấy ghét. Chọc vào tôi là coi như đụng phải tấm sắt rồi. Bà ta không chịu bỏ qua. Xin lỗi thì có tác dụng gì? Nhà họ Lý chúng tôi chỉ có duy nhất một mụn con này thôi. Lần này tôi đi thăm thân, nếu con trai tôi mà bị ngã làm sao? Cô gánh vác nổi không? Cả toa tàu đều đang nhìn. Mọi người nhìn cô gái nhỏ yếu ớt đối đầu với một người đàn bà đánh đá như thế, chắc là sẽ lép về thôi. Nhưng cũng không ai thực sự giúp đỡ. Chu Diêu biết bà ta cố ý gây sự, lạnh mặt hỏi, vậy bà muốn thế nào? Cô phải bồi thường tiền. Lỡ như con trai tôi bị cô đẩy, bây giờ chưa thấy gì, nhưng xuống tàu mà đổ bệnh thì tôi biết tìm cô ở đâu. 5 đồng tiền thuốc men. Cả toa tàu hít một ngụm khí lạnh. Đây không phải là cố ý ăn vạ sao? Chu Diêu nghe vậy nhướng mày. Đầu tiên là nhìn Lưu Thúy một lượt từ trên xuống dưới, tiếp đó là một tiếng cười lạnh. Nếu bà đã tính toán rõ ràng như vậy, thì tôi cũng phải tính toán với bà một chút rồi. 5 đồng này tôi có thể đưa cho bà, nhưng đứa con trong bụng tôi, nếu có mệnh hệ gì, thì tôi nên tìm ai đây? Cô nói, tay chậm rãi đặt lên bụng dưới, nhắc mới nhớ. Bây giờ tôi thấy trong bụng hơi khó chịu. Phải làm sao đây? Lưu Thúy hoảng rồi, tính đi tính lại không ngờ cô có thai. Nhưng nhìn vòng eo thon gọn của cô gái trước mặt, bụng phẳng lì, nhìn thế nào cũng không giống đang mang thai. Ánh mắt của những người xung quanh đều đổ dồn vào bụng của Chu Diêu. Lưu Thúy lên giọng, tự trấn an bản thân. Cô nói cái gì thì là cái đó chắc. Ai biết được cô có đang nói dối để trốn tránh trách nhiệm không? Nếu chị đã không tin, bây giờ tôi có thể lấy giấy chứng nhận mang thai ra ngay. Cô ấy giơ tay hướng về phía chiếc hộp nhỏ trên chỗ ngồi của mình chỉ một cái. Nó ở ngay trong đó, muốn xem không? Ánh mắt Lưu Thúy lấm lét, không tự chủ được mà nuốt nước bọt. Chị ta hồi tưởng lại khả năng mang thai của người phụ nữ này. Thường xuyên đi vệ sinh, lúc quay lại thì mắt sưng rưng lệ, giống như vừa nôn xong. Quả thực rất giống đang mang thai. Quan trọng là tôi chẳng thấy cô ta ăn uống gì mấy, tinh thần cũng uể oải. Cô nói cô đi thăm thân à? Khéo thật tôi cũng thế, chồng tôi cũng là lãnh đạo. Đây là đứa con đầu lòng của chúng tôi. Anh ấy đã dặn đi dặn lại rất kỹ, bảo tôi phải chú ý sức khỏe. Cô ấy xoa bụng thở dài. Chị xem bị con nhà chị đâm trúng như thế này,
Tôi cảm thấy đau bụng rồi đây. Lưu Thúy hoàn toàn hoảng loạn, trong mắt lộ rõ vẻ chột dạ. Đừng có ở đó mà ngậm máu phun người. Cô đau bụng chẳng liên quan gì đến con tôi. Không liên quan gì hết. Đừng có mơ. Chúng ta đi. Chị ta túm lấy đứa con trai bên cạnh. Hối hả bỏ chạy. Đi. Chúng ta đi. Mọi người đều thấy hả dạ. Những người trong toa tàu cực kỳ khinh bỉ hành xáo của Lưu Thúy. Vừa nãy còn như một bộ đàn bà đánh đá, giờ gặp phải tấm sắt thứ thiệt. Đến một tiếng cũng chẳng dám ho he. Đúng kiểu bắt nạt kẻ yếu sợ kẻ mạnh. Nhưng điều mọi người không ngờ tới là cô gái này trông có vẻ mềm yếu, nhưng bên trong lại rất cứng cỏi. Những ánh mắt dò xét đổ dồn về phía Chu Diêu. Sau khi đối phó xong hai mẹ con kia, Chu Diêu mệt mỏi nhắm mắt lại. Có một bác gái tốt bụng đưa cho cô một hũ đào ngâm. Ăn trước cái này đi. Bác thấy cháu chẳng ăn uống gì cả. Mấy tháng đầu mang thai này chỗ nào cũng khó chịu. Không ăn nổi đâu. Chu Diêu không nhận, cô lắc đầu. Bác gái, bác cứ ăn đi à. Bây giờ cháu thực sự không ăn nổi thứ gì. Toàn thân ê ải, chẳng muốn nói cũng chẳng muốn động. Cô cũng đi thăm thân à? Chồng cháu không biết cháu mang thai sao? Con để cháu ngồi tàu hỏa lâu như vậy. Bác hỏi liền một mạch 3 câu. Chu Diêu không biết nên trả lời câu nào trước. Anh ấy không biết cháu mang thai à? Bác hơi ngạc nhiên một chút, sau đó liền mỉm cười hiểu ý. Có phải muốn tạo bất ngờ cho chồng không? Bác hiểu mà. Bác hiểu mà, ha ha. Chu Diêu cười khổ gật đầu. Tôi đâu có muốn tạo bất ngờ cho Tưởng Triệu. Nếu không phải nhờ giấc mơ đó, Tưởng Triệu cả đời này cũng không biết chúng tôi từng có con. Tôi cũng không thể hạ quyết tâm đi tìm anh ấy. Lúc đó giấc mơ ấy thật sự quá chân thực. Thật sự tôi đã suy nghĩ kỹ. Cho dù hai người không có tình cảm, nếu lần này chọn Tưởng Triệu, anh ấy chắc chắn sẽ bảo vệ tốt cho mình thôi. Một ngày sau tàu dừng ở thành phố Kinh Tây, Chu Diêu mệt mỏi xách chiếc vali nhỏ xuống tàu. Khéo làm sao lại đúng lúc gặp Lưu Thúy dẫn theo con và người đàn ông mặc quân phục đến đón họ. Lưu Thúy liếc nhìn cô đang lẻ bóng một mình, trong mắt hiện lên vẻ kiêu ngạo. Con nói chồng mình là lãnh đạo, sao vợ mang thai mà chẳng thấy đến đón? Em là mang thai cũng là bịa ra, chồng làm lãnh đạo chắc cũng là giả thôi. Chu Diêu giả vờ không nghe thấy, cô nhìn thẳng đi tiếp. Lý Liên Quân chồng Lưu Thúy nghe vợ nói vậy, nhìn thấy người phụ nữ đang đi tới phía họ, ánh mắt anh ta suýt thì không rời ra được, liền buột miệng hỏi vợ, hay là chúng ta giúp cô ấy đi. Lưu Thúy đấm anh ta một cái. Anh có biết không, người đàn bà này ở trên tàu còn đẩy con trai mình đấy. Giúp cái gì mà giúp, tôi không giúp. Cái người đàn ông kia mới kết hôn thôi, vừa về đơn vị việc đầu tiên chính là nộp đơn xin ly hôn lên lãnh đạo. Cấp trên cái gì, con nói chồng là lãnh đạo. Tôi hỏi anh nhé, người nhà cấp lãnh đạo chỗ các anh đều đến thăm thân, lẽ nào không cử người đến đón sao? Tôi thấy cô ta nói dối. Lý Liên Quân cũng tin vài phần, cảm thấy người phụ nữ vừa rồi đang nói dối. Lãnh đạo trẻ tuổi ở chỗ anh chỉ có 2 người thôi. Một người đã kết hôn và có con rồi, người kia nghe nói đã kết hôn nhưng hồi trước đã ly hôn rồi, đơn đã nộp lên văn phòng đại lãnh đạo rồi. Rõ ràng là tình cảm không tốt. Tình cảm không tốt thì vợ không đời nào đến thăm thân, huống hồ người nhà lãnh đạo thật mà lại không có ai đón. Đúng là trông cũng xinh xắn đấy, nhưng tiếc là một kẻ lừa đảo. Đúng 8 giờ tối, Chu Diêu xách chiếc vali nhỏ đi tới trước cổng phân khu 918. Chị nhìn cánh cổng canh gác nghiêm ngặt, trong lòng hơi lo lắng. Tưởng Triệu không biết tôi tới, ngộ nhỡ anh ấy không hoan nghênh mình, ngày nào cũng hắt hủi thì phải làm sao? Trước cổng, 2 người lính gác cổng đã chú ý đến chị từ lâu. Một người trong đó từ xa tiến lại gần. Đồng chí, muộn thế này cô tìm ai? Tôi tìm Tưởng Triệu. Dù cho Tưởng Triệu có không thích tôi đi nữa thì dưới con mắt người ngoài, anh ấy cũng chẳng thể làm gì tôi. Ai cơ? Anh lính gác nghe không rõ. Tưởng Triệu. Họ Tưởng có bộ thạo ở trên, dưới là chữ tướng, còn tên Triệu trong từ triệu tập. Anh lính gác ngạc nhiên nhìn chị từ đầu đến chân. Cô nói là chỉ huy Tưởng Triệu sao? Chu Diêu gật đầu. Cô là gì của anh ấy? Mặt Chu Diêu hơi đỏ lên, nói nhỏ, tôi là vợ anh ấy. Trong văn phòng có 7-8 người đang tụ tập, thảo luận về kế hoạch huấn luyện tiếp theo. Tưởng Triệu nhỏ tuổi nhất trong đám đàn ông, nên phụ trách pha trà cho các vị lãnh đạo. Có tiếng gõ cửa. Có chuyện gì vậy? Anh lính gác liếc nhìn về phía Tưởng Triệu. Báo cáo đại lãnh đạo, bên ngoài có một cô gái đến, bảo là vợ của chỉ huy Tưởng.
Hiện giờ vẫn đang đợi ở phòng bảo vệ. Ngay lập tức, mọi người trong văn phòng đều nhìn về phía Tưởng Triệu. Anh ngẩn người ra vài giây, rồi phản ứng lại. Chắc là tìm nhầm người rồi. Hỏi xem có ai trùng tên trùng họ không. Phản ứng đầu tiên của Tưởng Triệu là không thể nào. Nói ra cũng nực cười. Hồi đó khi đi xem mắt anh đã ưng Chu Diêu. Sau khi nhờ người bán tin cho nhà họ Chu, đối phương cũng đồng ý. Nhưng sau khi kết hôn, mới biết trong lòng Chu Diêu đã có người khác. Tôi tức chết đi được. Tôi đường đường là một đại nam nhi, ngày nào cũng được đảng và nhà nước giáo dục rằng phải luôn sống thực tế, tuyệt đối không thể chấp nhận việc trong lòng vợ mình lại chứa chấp người đàn ông khác. Cũng chẳng hiểu sao Chu Diêu lại đồng ý gả cho tôi. Chắc hẳn Chu Diêu cũng là người bị ép buộc. Thật là có cục tức mà không biết xả vào đâu. Vừa mới quay lại đơn vị, việc đầu tiên tôi làm là nộp đơn xin ly hôn. Lãnh đạo không những xé nát tờ đơn đó, mà còn mắng tôi một trận tơi bời. Chủ yếu là vì cô ấy không thích tôi. Đêm tân hôn cô ấy đã khóc rất thảm thiết. Tôi cứ ngỡ là do mình làm chưa tốt. Bây giờ nghĩ lại, chắc là khóc vì không thể giữ thân như ngọc trong người trong mộng. Nên phản ứng đầu tiên của tôi là không tin. Cứ ngỡ là họ đã tìm nhầm người. Báo cáo chỉ huy Tưởng, tôi không tìm nhầm đâu. Cô gái đó nói mình là vợ của anh Tưởng Triệu. Người đúng tuổi chỉ có anh thôi. Cô ấy tên là Chu Diêu. Chỉ huy Tưởng, vợ anh có phải tên là Chu Diêu không? Tưởng Triệu im lặng. Đại lãnh đạo bên cạnh thấy anh nhíu mày, liền vỗ mạnh vào vai anh một phát. Cậu làm cái quái gì thế hả? Người ta lặn lội đến tận đây tìm cậu, mà cậu còn tỏ thái độ không bằng lòng sao? Đại lãnh đạo nói. Rồi ông đứng dậy, nói với mọi người đang có mặt trong phòng. Hôm nay thảo luận đến đây thôi, tất cả giải tán về nghỉ ngơi. Tưởng Triệu theo tôi ra ngoài xem sao. Lúc này chẳng ai muốn đi về cả. Ai cũng tò mò muốn xem cô vợ trong truyền thuyết của Tưởng Triệu. Có người lên tiếng hỏi lãnh đạo, chúng tôi có thể đi xem cùng được không ạ? Xem cái gì mà xem, rảnh rỗi quá rồi hả? Nếu rảnh rỗi quá thì lo mà soạn kế hoạch huấn luyện cuối năm cho tôi. Sáng mai nộp lên bàn cho tôi ngay. Ấy đừng mà, tụi tôi không đi nữa là được chứ gì. Thật ra thì chuyện xem mặt vợ mới của người ta cũng không có gì to tát. Nhưng Tưởng Triệu vừa mới kết hôn xong về đơn vị là đòi ly hôn ngay. Chắc là vì cô vợ mới ở quê trông khó coi quá rồi. Dù sao Tưởng Triệu cũng là người tài mạo song toàn. Nếu cô vợ mới này mà trông chẳng ra làm sao, mọi người lại kéo nhau đến xem hết, thì Tưởng Triệu sẽ khó xử lắm. Ngặt nỗi anh ấy lại thực sự có bản lĩnh. Dự án nào đưa ra cũng đều đứng thứ nhất. Con nghe người ra đó làm gì? Còn không mau theo sau. Tưởng Triệu đầy lòng nghi hoặc. Rời khỏi văn phòng, Tưởng Triệu đi thẳng đến phòng tiếp khách. Chu Diêu đang ngoan ngoãn ngồi trên ghế. Thấy có người đến, cô theo bản năng đứng dậy. Tưởng Triệu, gần như ngay khi nhìn thấy đôi chân trắng trẻo của cô, anh lập tức nhíu mày. Trời lạnh thế này mà cô mặc váy sao? Vị đại lãnh đạo bên cạnh cũng kinh ngạc. Cô gái mặc một chiếc váy nhỏ, khuôn mặt xinh xắn và ấm áp, cứ thế đứng sừng sững ở đó. Cảm giác không khí trong phòng cũng trong lành hơn. Chưa kể đến đôi mắt sáng ngời kia, khiến người ta không thể rời mắt được. Có cô vợ xinh thế này mà lại đòi ly hôn. Đại lãnh đạo thầm mắng Tưởng Triệu không biết điều, mắt cao hơn đầu. Cô gái này quá xứng với cậu ta rồi. Chào cháu. Vợ của Tiểu Tưởng đúng không? Bác là lãnh đạo của cậu ấy. Sao đến muộn thế này mà không báo trước? Để Tiểu Tưởng đi đón cháu. Chào bác, cháu chưa kịp. Cháu chưa kịp báo lại ạ. Đây là thái độ của cậu đối với người nhà sao? Vào cửa đến giờ không nói một câu nào. Đến cả quan tâm người khác cũng không biết. Cô gái nào sống nổi với cậu chứ? Bị mắng một trận. Tưởng Triệu mở miệng hỏi ngay một câu. Cô đến đây làm gì? Vừa dứt lời, đầu anh lại bị ăn một tát. Vợ cậu đấy. Vươn ngàn dặm đến đơn vị tìm cậu, mà cậu hỏi làm gì? Đến ngắm cảnh hay đến hít khí trời? Tưởng Triệu xoa đầu, mặt thoáng vẻ thiếu kiên nhẫn, nhưng lại không dám cãi lại lãnh đạo. Trời lạnh thế này, đừng để nữ đồng chí ngồi ở phòng tiếp khách nữa. Cậu chẳng phải xin được nhà rồi sao? Đưa vợ về nghỉ ngơi trước đi. Có chuyện gì mai hãy nói. Rõ rồi ạ. Anh bước tới xách chiếc vali bên cạnh Chu Diêu, giọng điệu lạnh lùng. Đi thôi. Cháu cảm ơn lãnh đạo. Chu Diêu nhỏ giọng đáp. Chu Diêu vội vàng đi theo sau Tưởng Triệu. Khi hai người đi đến cửa, vị lãnh đạo gọi một tiếng. Tưởng Triệu, sáng mai cậu qua văn phòng tôi một chuyến. Rõ, vâng. Ra khỏi cửa, Chu Diêu đi theo sau người đàn ông. Thầm quan sát anh, dáng người cao ráo, chân dài, tóc nghiêng lạnh lùng, sống mũi cao thẳng. Bộ quân phục mặc trên người anh là dáng vẻ nghiêm túc mà tôi chưa từng thấy. Người đàn ông lúc này lên tiếng, giọng không rõ cảm xúc. Cô đến đây làm gì? Anh lại hỏi lần nữa.
Chu Diêu chỉ đành liều mình trả lời, tôi đến. Tùy quân, cô nói cái gì? Giọng anh đầy vẻ nghi hoặc. Chu Diêu cẩn thận nhìn anh một cái rồi vội rời đi. Nhỏ giọng lặp lại một câu, đến Tùy quân, Tưởng Triệu. Anh không hề cảm thấy vui vẻ, nếu không biết trong lòng cô có người khác thì còn dễ nói. Biết rồi thì cảm thấy cả người đều khó chịu. Cô đừng có quấy rối, nếu muốn ở lại đây vài ngày thì cứ ở, xong rồi về đi. Chu Diêu cúi đầu không nói, Tưởng Triệu suy nghĩ một lát. Vẫn cảm thấy cần phải nói cho rõ ràng. Lúc kết hôn tôi không biết trong lòng cô đã có người. Nếu không tôi cũng sẽ không chạm vào cô. Tưởng Triệu nhớ lại đêm đó. Cổ họng khô khốc, anh tiếp tục nói. Nhưng cuộc hôn nhân không tình cảm thì không thể miễn cưỡng. Đơn ly hôn tôi sẽ xin nộp lại lần nữa. Dù sao đi nữa, sau khi ly hôn, người chịu thiệt thòi nhiều hơn vẫn là cô. Tiền tiết kiệm và phiếu lương thực mấy năm nay tôi sẽ đưa hết cho cô. Coi như đó là sự bù đắp cho cô. Về kinh tế, nếu cô còn yêu cầu gì khác, cô cứ việc đề xuất. Những gì làm được tôi sẽ làm. Chu Diêu ngẩng đầu nhìn anh, trong mắt tràn đầy sự kinh ngạc. Anh ta vậy mà muốn ly hôn? Không được, không thể ly hôn. Ly hôn rồi thì sau này tôi biết phải làm sao. Người phụ nữ này đang mang thai mà đến quân đội tìm chồng mình. Không ngờ, việc đầu tiên người chồng làm khi gặp cô lại là ly hôn. Tiết tập trước, thấy thái độ của người đàn ông kiên quyết, Chu Diêu nhất thời có chút hoảng loạn. Nếu thật sự ly hôn với Tưởng Triệu, sau này mình biết phải làm sao đây? Đứa trẻ trong bụng phải làm thế nào? Tôi thật lòng muốn đến để chung sống với anh. Tưởng Triệu nhìn đôi mắt ngấn nước của cô, trong lòng cũng có chút xót xa. Khó khăn lắm tôi mới thích một cô gái, ngủ với nhau rồi mới biết trong lòng cô ấy đã có người khác. Chuyện này là sao chứ? Hắt xì, Chu Diêu bỗng nhiên hắt hơi một cái. Trời lạnh thế này mà cô lại mặc váy. Cô nghĩ gì vậy? Tưởng Triệu đưa cô về chỗ ở. Đến sân nhà, Chu Diêu có chút kinh ngạc. Tưởng Triệu vậy mà có căn nhà của riêng mình, còn có cả sân. Trong phòng khách rộng lớn, chỉ có duy nhất một cái bàn, vài cái ghế đầu. Ngoài ra, chẳng có gì khác. Nhìn Tưởng Triệu bận rộn dọn dẹp vệ sinh, Chu Diêu vốn định giúp một tay, nhưng cảm thấy trong người chỗ nào cũng khó chịu, nên đành ngồi trên ghế chờ đợi. Đợi Tưởng Triệu dọn dẹp hòm hòm, anh mới nhìn về phía cô đang ngồi ngoan ngoãn trên ghế. Cứ như tiên nữ, hạ phàm trải nghiệm cuộc sống. Tưởng Triệu bật cười trong lòng. Thế này mà còn bảo muốn đến Tùy quân, chắc là rước một bà tổ tông về hầu hạ rồi. Hôm nay muộn rồi, cô cứ ngủ tạm đi. Có chuyện gì mai chúng ta hẵng nói. Tưởng Triệu nói xong, chỉ tay về phía nhà vệ sinh. Bên trong có nước nóng, chăn trong phòng ngủ là đồ mới. Cô mau nghỉ ngơi đi, tôi về trước đây. Tưởng Triệu nói xong, liền định bước ra ngoài. Chu Diêu theo bản năng nắm lấy cổ tay anh. Còn anh thì sao? Anh không ngủ ở đây à? Nhà rộng thế này, em ở một mình thấy hơi sợ. Tưởng Triệu cảm nhận được cổ tay đang bị một bàn tay nhỏ bé mềm mại nắm lấy. Kể từ sau đêm tân hôn mặn nồng đó, thì anh vẫn luôn phải nhịn. Tôi cũng chẳng phải thánh nhân Liễu Hạ Huệ. Nhớ đến dáng vẻ không cam lòng của cô đêm đó, anh lặng lẽ rút tay lại. Tôi ít khi ở đây. Tôi quen ở ký túc xá rồi, và lại quan hệ hiện giờ cũng không thích hợp ở cùng nhau. Dù sao, chúng ta cũng sắp ly hôn rồi. Anh một lần nữa nhắc nhở Chu Diêu sự thật này. Sau khi biết trong lòng Chu Diêu có người khác, anh đã lập tức sai người đi điều tra. Kết quả là khiến anh ghen nổ mắt. Nếu không phải tôi chen ngang cướp người, có lẽ hai người họ đã là một đôi rồi. Tưởng Triệu đi rồi. Trước khi đi, Chu Diêu cảm thấy sắc mặt anh rất tệ. Cũng không biết là có phải tức giận vì cô đến mà không báo một tiếng, hay là tức giận vì tôi không muốn ly hôn. Cơ thể mệt mỏi vô cùng, về phòng ngủ một mạch đến tận ngày hôm sau. Lúc tỉnh dậy phát hiện trong phòng khách có đặt một hộp cơm. Cô đưa tay sờ vào, vẫn còn nóng. Tưởng Triệu sau khi đưa đồ ăn xong liền đi thẳng đến văn phòng đại lãnh đạo. Bên cạnh, Lưu Thúy đang ăn sáng cùng chồng và con trai. Liếc mắt nhìn qua, thấy một người đàn ông trẻ tuổi đẹp trai và lạnh lùng. Lao Lý, ai vậy? Lý Liên Quân liếc nhìn một cái rồi nói, đây là chỉ huy viên tác chiến của chúng tôi, họ Tưởng. Sau này gặp nhớ trao hỏi. Chỉ huy Tưởng, trông trẻ thật đấy. Trẻ thế này mà đã làm chỉ huy viên rồi. Nhắc đến chuyện này, Lý Liên Quân khá nể phục. Đừng thấy người ta ít tuổi, mới 25 tuổi nhưng đã là tâm phúc của đại lãnh đạo. Lúc đi làm nhiệm vụ thì liều mạng lắm, chẳng sợ hẹo, chẳng ngại mệt. Nếu không thì bà nghĩ một người không thân thế không bối cảnh, làm sao mà thăng chức được. Lý Liên Quân nghĩ đến điều gì đó, hạ thấp giọng nói với vợ, người ở đây hầu như ai cũng có bối cảnh đứng sau, chỉ có chỉ huy Tưởng này là dựa vào thực lực thật sự. Nói chứ người ta trẻ thế đã làm chỉ huy rồi. Cái chức lớp trưởng của ông bao giờ mới được thăng chức? Cậu ấy là nghề con không sợ hổ. Tôi không xong rồi, tôi già rồi. Cậu ấy kết hôn chưa?
Kết rồi, nhưng tình cảm không tốt, hình như đang đòi ly hôn. Lý Liên Quân cảnh cáo vợ. Chuyện này bà tuyệt đối đừng có đi rêu rao linh tinh. Nói xong Lý Liên Quân nhận ra điều gì đó, tự lẩm bẩm một câu kỳ lạ. Chỉ huy tưởng bình thường toàn ở ký túc xá, sao hôm nay lại về đây nhỉ? Tưởng Triệu đang bị mắng trong văn phòng của đại lãnh đạo Uông Trấn. Con gái nhà người ta lặn lội đường xa đến tìm cậu mà cậu còn đòi ly hôn. Cái hạng người như cậu, con bé đó quá là xứng với cậu luôn rồi. Thế mà cậu còn không ưng người ta nữa. Nói đi, cậu nghĩ cái gì vậy? Uông Trấn nói một hồi, thở dài một tiếng, cầm chén trà trên bàn lên uống cạn một hơi. Tôi chẳng lẽ lại nói trong lòng vợ mình có người khác? Bị cắm sừng nên chỉ biết đứng im không nói lời nào. Uông Trấn nhìn thấy thái độ này của cậu ta thì bực mình. Tưởng Triệu là hậu bối mà tôi kỳ vọng nhất, không giống như những người khác. Đứa trẻ này có khí thế dám nghĩ dám làm. Thấy tuổi tác cũng đã lớn rồi, mấy lần định làm mai làm mối. Thằng bé này toàn lấy cớ công việc bận rộn để từ chối. Để cậu ta nghỉ phép về nhà, nghỉ ngơi thật tốt một thời gian, có thể chọn người mình thích. Chọn thì cũng chọn được rồi, nhưng vừa mới quay lại đã đòi nộp đơn ly hôn. Hỏi mấy lần mà nó cứ khư khư không chịu nói lý do ly hôn. Nếu cậu đã kiên quyết như vậy, tôi tôn trọng quyết định của cậu. Uông Trấn dịu giọng. Nhưng chuyện hôn nhân này không phải một mình cậu quyết định là được. Để tôi gọi vợ cậu đến hỏi thử. Nếu hai đứa thực sự không muốn sống chung nữa, tôi sẽ phê chuẩn. Tưởng Triệu ngẩn người, ánh mắt mày môi. Được ạ. Ngay lúc Chu Diêu đã ăn no uống say, đang phiền não không biết làm sao thuyết phục Tưởng Triệu đừng ly hôn, người hôm qua đưa chị đến phòng tiếp tân nghỉ ngơi là Tiểu Lưu lại gõ cửa nhà họ một lần nữa. Chu Diêu mở cửa. Chào đồng chí, có chuyện gì vậy? Đại lãnh đạo bảo tôi đến gọi chị qua văn phòng một chuyến. Chính là người chị gặp hôm qua đó. Chu Diêu đi theo Tiểu Lưu đến văn phòng của đại lãnh đạo. Uông Trấn rất hài lòng với cô vợ này của Tưởng Triệu. Trông xinh xắn ngoan hiền, ngồi ở đó trông thật dịu dàng, thật là thuận mắt. Quan trọng là cô ấy còn rất hiểu lễ nghĩa. Tiểu Chu phải không? Chuyện là thế này, bác gọi cháu đến là muốn hỏi cháu về việc Tưởng Triệu muốn ly hôn. Cháu thấy thế nào? Nói thật với cháu nhé, những chuyện này không tới lượt bác can thiệp. Nhưng Tiểu Tưởng là người bác tận mắt nhìn cậu ấy thăng tiến tới giờ. Không quá khi nói bác coi cậu ấy như con cháu trong nhà, nên mới xía vào chuyện của hai đứa. Hy vọng cháu không thấy phiền. Chu Diêu trong lòng khẽ động. Nghe ý tứ của vị thủ trưởng này, Chu Diêu chắc chắn là không muốn ly hôn với Tưởng Triệu, nên cô cũng đành nói thật. Thưa bác, cháu không hề thấy khó chịu. Thực lòng cháu rất cảm ơn bác. Cháu cũng không muốn ly hôn. Uông Trấn sững người. Cháu không muốn ly hôn? Vậy tại sao Tưởng Triệu lại nhất quyết đòi ly hôn? Ta thấy cậu ấy cũng không hẳn là không thích cháu. Uông Trấn đã từng thấy Tưởng Triệu đối xử với người cậu ấy không thích. 2 năm trước giới thiệu cho cậu ấy mấy cô bác sĩ trong quân y. Con cái nhà người ta ngày nào cũng đến tìm, nhưng Tưởng Triệu đến một cái liếc mắt cũng không màng. Chu Diêu cắn môi đắn đo một hồi, rồi quyết định nói ra sự thật. Trước khi cháu quen Tưởng Triệu, cháu đã có người yêu nhưng mẹ cháu lại ép gả cho anh ấy. Lúc đó cháu đã rất đau lòng, nhưng sau khi hai đứa nhận giấy kết hôn, cháu đã hạ quyết tâm sẽ cùng Tưởng Triệu sống một đời tử tế, nhưng có vẻ anh ấy không tin. Sau khi anh ấy đi được 1 tháng, cháu mới phát hiện mình mang thai nên vội vàng đi tìm. Cháu tìm anh ấy nhưng anh ấy cứ một mực đòi ly hôn với cháu. Chu Diêu vừa nói vừa cố nặn ra vài giọt nước mắt. Uông Trấn im lặng. Hóa ra giữa hai đứa còn có chuyện uẩn khúc này. Hành chi Tưởng Triệu 5 lần 7 lượt đòi ly hôn. Người có tính cách mạnh mẽ như cậu ấy chắc chắn không thể chấp nhận việc trong lòng vợ có người khác. Thấy vị lãnh đạo không lên tiếng, Chu Diêu liền sốt sắng. Cháu đã đặt hết hy vọng vào vị đại lãnh đạo này rồi, thưa bác. Những chuyện đó đều là chuyện cũ trước đây thôi. Sau khi kết hôn với Tưởng Triệu, cháu chợt nhận ra anh ấy quả thực là một người đàn ông đáng để nương tựa. Cháu thực sự muốn cùng anh ấy sống tốt. Nếu không cháu đã không lặn lội tới đây. Dù sao thì con của chúng cháu không thể không có cha. Người đàn bà này đố kỵ với nhan sắc của người khác, thậm chí còn nhận tâm làm con trai mình bị thương để vu oan cho người khác. Tiếp tập trước. Cái gì? Cháu mang thai rồi sao? Cái thằng Tưởng Triệu này thật quá quát, sắp làm cha đến nơi rồi mà còn đòi ly hôn. Tiểu Chu à, cháu hãy nói thật với bác một câu. Có phải cháu thực sự đã hạ quyết tâm cùng Tưởng Triệu chung sống cả đời không? Dưới chúng ta chỉ có mỗi một người lính mình yêu quý. Dù có nói thế nào đi nữa, hạnh phúc của Tưởng Triệu là quan trọng nhất thật đấy. Nếu không cháu đã không đến đây. Uông Trấn yên tâm, lập tức quyết định ngay.
Chỉ cần có câu này của cháu là được, hai đứa không được ly hôn. Cảm ơn bác ạ. Tạm thời không cần ly hôn nữa rồi. Chu Diêu tâm trạng rất tốt. Thực ra tôi đối với Tưởng Triệu thật sự không có nhiều tình cảm. Nhưng đối với Trần Minh, người thanh mai trúc mã cùng lớn lên, cũng chẳng có mấy tình cảm. Bố mẹ thiên vị, từ nhỏ đồ gì ngon cũng đều dành cho chị gái. Tôi từ nhỏ đã phải nhìn sắc mặt người khác mà sống. Cơ hội đi học cũng chỉ có chị gái mới có. Ngay cả đối tượng xem mắt tốt cũng chỉ giới thiệu cho chị. Quá nhiều sự bất công. Nhưng không ngờ Trần Minh cũng không đáng tin. Nếu không nhờ giấc mơ đó, chắc giờ tôi đang nằm trong phòng khám chui để giải quyết đứa bé rồi. Càng không nghĩ đến việc trèo cao với Tưởng Triệu. Y trời trêu người Tưởng Triệu. Tin tức vợ Tưởng Triệu đến tùy quân không hiểu sao, như mọc thêm đôi cánh, bay khắp cả khu đại viện. Mọi người vô tình hay hữu ý trêu chọc Tưởng Triệu. Nghe nói vợ cậu đến rồi à? Thế sao cậu vẫn còn ngủ ở ký túc xá vậy? Người đàn ông nói chuyện lớn tuổi hơn Tưởng Triệu tên Giả Chân. Tưởng Triệu lười chẳng buồn quan tâm anh ta. Anh quát to về phía đám lính. Nhiệm vụ huấn luyện ngày hôm nay 3 giờ chiều mà chưa xong tôi sẽ tập thêm cùng các cậu. Sau đó là một tiếng than vãn. Giả Chân nghe xong chỉ biết lắc đầu. Sao thế? Vợ đến rồi mà hỏa khí vẫn còn lớn thế à? Tưởng Triệu, không lẽ cậu bị vợ đuổi ra ngoài rồi sao? Tưởng Triệu nhìn vẻ mặt hả hê của Giả Chân, từ từ mở miệng. Chị dâu có biết chuyện anh lén giấu quỹ đen không? Giả Chân lập tức không cười nổi nữa. Được rồi, tôi không hỏi nữa là được chứ gì. Cậu tuyệt đối đừng có nói với chị dâu đấy. Một tháng tôi chỉ có bấy nhiêu tiền. Nộp nốt thì sau này hết đường sống mất. Tưởng Triệu hài lòng liếc nhìn đầy khinh bỉ. Cứ đợi đấy. Đợi sau này có khi cái túi quần cậu còn sạch hơn cả mặt. Tưởng Triệu đột nhiên nhớ đến gương mặt dịu dàng của Chu Diêu. Ngay cả tiếng khóc trên giường cũng giống như mèo con, chỉ biết kêu meo meo. Người như vậy sẽ khiến tôi muốn nộp hết tiền lương. Chu Diêu thấy mọi thứ trên đường về nhà thật mới mẻ. Lúc sắp về đến nhà, cô chạm mặt một người phụ nữ đang dắt theo đứa trẻ. Dáng người đó khiến Chu Diêu cảm thấy quen thuộc lạ thường. Bốn mắt nhìn nhau, cả hai lập tức nhận ra đối phương. Lưu Thúy vừa mới đến, đang định dắt con ra ngoài mua ít đồ dùng sinh hoạt. Vừa mới ra khỏi cửa đã đụng ngay người phụ nữ trên tàu kia. Chẳng lẽ cô ta thật sự là người nhà đi tùy quân sao? Chu Diêu không hiểu tại sao cô ta lại ở đây. Rốt cuộc là mình đã làm gì mà lại đắc tội với người phụ nữ này, khiến cô ta có ác cảm với mình như thế? Có những người đã ghét mình thì làm gì cũng vô ích. Cô lập tức ngó lơ, định đi lướt qua luôn nhưng Lưu Thúy không đồng ý. Cô ta dắt con trai chặn ngay trước mặt cô. Tao đang hỏi mày đấy, cơ mà. Toàn nói dối, chồng mày tên là gì? Tao phải vạch trần bộ mặt thật của con hồ ly tinh này mới được. Dám nói dối chồng mình là lãnh đạo. Tao đã nghe ngóng kỹ rồi, nên tao chắc chắn cô ta đang nói dối. Tránh ra. Chu Diêu lạnh giọng, nhưng cô ta không tránh. Hôm nay chúng ta phải tìm người nói cho rõ ràng. Con hồ ly tinh lừa đảo không được ở trong đại viện này. Lưu Thúy chống nạnh. Con trai cô ta học theo lời mẹ. Hồ ly tinh, đồ hồ ly tinh lừa đảo. Đang lúc tâm trạng tốt thì bị cái người phụ nữ không rõ tên này kiếm chuyện từ sáng sớm. Tâm tính tốt đến mấy cũng không chịu nổi. Cô rũ mắt xuống, đôi mắt khẽ đảo. Đến khi ngẩng đầu lên, trong mắt đã tràn đầy sự hoảng loạn. Tôi không biết chị đang nói gì. Tôi muốn đi về. Lưu Thúy thấy vậy càng chắc chắn suy đoán của mình. Cô ta túm chặt lấy cổ tay cô, dùng sức kéo lại không cho cô đi. Đi đâu mà đi, chưa nói rõ mà đã định chạy à? Tao phải đưa mày cho đội thanh tra xử lý. Chu Diêu. Chu Diêu thầm mắng trong lòng. Sức của người phụ nữ này lớn thật đấy, như muốn bóp nát cổ tay mình vậy. Buông tôi ra, buông tôi ra. Cuộc tranh chấp của hai người nhanh chóng thu hút các đồng chí nam đang tuần tra gần đó, cùng những người nhà khác trong đại viện. Có chuyện gì thế? Chào đồng chí, tôi từng gặp người đàn bà này trên tàu hỏa. Toàn nói lời dối trá, nhận mình là người nhà quân nhân, nói chồng mình là lãnh đạo. Kết quả xuống tàu chẳng có ai đến đón. Nếu là người nhà lãnh đạo thì sao có thể không có ai đón chứ? Hôm nay vừa hay bị tôi bắt gặp mà vẫn cứng đầu không nhận, không chịu hối cải, vừa dứt lời, những người xem náo nhiệt trong khu gia đình đầy vẻ khinh bỉ. Thời đại này, mọi người đều lấy việc làm người nhà quân nhân làm vinh dự. Tuyệt nhiên không chấp nhận loại đàn bà hư vinh nói dối vì sĩ diện này. Trông thì trẻ trung xinh đẹp là thế, sao lại mở miệng là dối trá vậy chứ? Do lời nói dối bị vạch trần nên thấy xấu hổ, không dám đối chất nữa. Biết thế thì đừng có nói dối. Con trai Lưu Thúy cũng hùa theo. Đồ hồ ly tinh nói dối. Lưu Thúy sợ hãi vội vàng bịt miệng con trai lại. Bên cạnh, ánh mắt mọi người nhìn Lưu Thúy lập tức thay đổi.
Hóa ra hai người cũng một ruột như nhau. Một kẻ lừa đảo, một kẻ vô văn hóa để con cái mở miệng là thô tục. Chắc bà mẹ cũng chẳng phải hạng tốt đẹp gì. Chu Diêu vẫn luôn cúi đầu im lặng. Hai đồng chí nam bên cạnh lại cảm thấy khó xử. Người trong khu gia đình không rõ tình hình, nhưng họ thì biết rất rõ. Hai đồng chí nam nhìn nhau, thì thầm nói với nhau điều gì đó. Một người chạy đi, đồng chí. Cô là người nhà của Chí Huy Tưởng phải không? Chu Diêu chậm rãi ngẩng đầu, ấm ức sụt xịt mũi. Nhỏ giọng, tôi là, anh ấy không phải. Giọng nhỏ thế kia, rõ ràng là chột dạ rồi. Đồng chí, các anh phải kiểm tra cho thật kỹ vào. 2 hôm trước chúng tôi gặp nhau trên tàu. Cô ta tông con trai tôi ngã lăn ra đất, rồi lôi danh tiếng của chồng ra để đe dọa mẹ con tôi, không chịu trách nhiệm. Lưu Thúy vừa chỉ vào chân con trai mình, tay kia vẫn nắm chặt lấy cổ tay Chu Diêu mà kéo mạnh. Đến đây mọi người nhìn xem. Sưng thành thế này rồi, trời đất ơi nghiêm trọng quá. Lưu Thúy thầm vỗ tay khen ngợi trong lòng. Vết thương của con trai là do hôm qua vô tình va phải, để qua một đêm, hôm nay mới có hiệu quả đáng sợ thế này. Ước chừng 1 ngày nữa thôi là sẽ tan gần hết. Chu Diêu thấy vậy, cảm thấy hơi chóng mặt. Vết thương trên chân đứa trẻ này không phải do tôi đụng. Hôm đó hai người chỉ chạm nhẹ một cái. Đứa bé chỉ loạng choạng mấy bước còn chẳng ngã. Làm sao có thể bầm dập ra nông nỗi này? Mình đụng phải tấm sắt thật rồi. Cái miệng đổi trắng thay đen của người đàn bà này quá lợi hại. Nếu chuyện này bị gán tội thật, sau này địa vị của mình trong khu gia đình sẽ không xong rồi. Tôi thấy người nói dối chính là chị mới đúng. Con chị nghịch ngợm trên tàu chị không quản, va vào tôi rồi còn muốn đổ xi dâu lên người tôi. Chu Diêu từng chữ một dẫn dắt. Hiện giờ tôi còn đang mang thai. Con chị hôm đó lao thẳng vào bụng tôi. Về nhà tôi đã bị ra xi dâu. Tôi còn chưa tìm chị tính sổ, chị lại còn có lý lẽ sao? Chu Diêu nói xong, bàn tay nhỏ nhắn khẽ xoa bụng. Lưu Thúy không ngờ người ít nói như cô lại đột nhiên phản bác. Ánh mắt mọi người nhìn Lưu Thúy lại thay đổi. Dù sao người ta cũng đang mang bầu. Trẻ con thì nghịch ngợm, lỡ va chúng có chuyện gì thì các người tính sao? Có người lên tiếng bênh vực Chu Diêu. Lưu Thúy nghiến răng. Đúng là một lũ gió chiều nào che chiều nấy. Lý Tử Thông bị oan nên không chịu nổi. Đồ hồ ly tinh. Bà nói láo, hôm đó cháu chẳng đụng vào bà, cũng chẳng hề chạm vào người bà. Người phụ nữ mang thai đi tìm người chồng sắp ly hôn, không ngờ lại được người trong khu gia đình vây quanh. Nếu cháu không đụng vào tôi, vậy vết thương trên chân cháu từ đâu mà có? Là do tôi đụng vào cháu sao? Lý Tử Thông dù sao cũng còn nhỏ, bị dẫn dắt mà không hề hay biết. Lưu Thúy muốn bịt miệng nó nhưng không kịp nữa. Là do cháu vô tình va vào cầu thang, nhưng cháu không đụng vào bà vu oan. Lời còn lại đã bị Lưu Thúy đang tức giận bịt chặt lại. Lý Tử Thông cũng nhận ra điều gì đó nên không nói nữa. Mặt Lưu Thúy lúc đỏ lúc trắng. Giờ cô biết là bị oan rồi sao? Lúc cô và con trai cô vừa vu oan cho tôi, sao không hỏi xem tôi thấy có oan hay không? Lưu Thúy cũng không ngờ chuyện lại thành ra thế này. Nói nhiều thế làm gì? Chẳng lẽ cô toàn nói dối? Nói đi, chồng cô là lãnh đạo, chuyện đó có thật không? Là thật mà. Lưu Thúy nhất quyết không tin. Nói với đồng chí nam bên cạnh, các anh phải xác minh cho rõ ràng, nếu không thì ra làm sao? Đồng chí nam vừa rời đi, dẫn theo một người đàn ông khác tới. Tiểu Lưu cũng nhìn thấy anh ta đang bị Lưu Thúy túm tay, sắc mặt lập tức tối sầm lại. Quát đồng chí Lưu, cô bỏ tay ra trước đi. Trong đại viện mà lôi kéo thế này ra thể thống gì? Chuyện này còn chưa điều tra rõ mà, sao có thể để anh ta chạy mất? Không cần điều tra, tôi có thể làm chứng. Đồng chí Chu Diêu là người nhà lãnh đạo. Xung quanh một phen kinh ngạc. Mọi người bắt đầu nhìn kỹ Chu Diêu. Lưu Thúy sững sờ không nói nên lời, đầu óc xoay chuyển cực nhanh, nghĩ ra điều gì đó không đúng. Anh cũng đang nói dối. Nếu cô ta là người nhà lãnh đạo thì sao lúc xuống xe lại không có ai đón? Chắc là lại bị con hồ ly tinh này quyến rũ rồi, nên mới nói giúp cô ta. Cô nói cái kiểu gì thế hả? Chúng tôi sao có thể nói dối được? Người nhà đồng chí bên cạnh cũng hùa vào. Đúng thế. Tiểu Lưu ở đây bao nhiêu lâu rồi? Chúng tôi đều biết cậu ấy là người thế nào, làm sao mà nói dối được? Con trai cô tự đâm vào người ta, bây giờ lại nghi ngờ thân phận người ta. Tìm người tới làm chứng cô lại không tin. Chẳng phải là cố tình làm khó người khác sao? Đúng đấy, đây không phải là cố tình làm khó tôi sao? Phía bên kia, trong giờ nghỉ giải lao trên sân tập, một người đàn ông mặc quân phục xanh chạy về phía Tưởng Triệu đang ở trên bãi cỏ. Chị dâu đang cãi nhau với người ta rồi. Đối phương không tin thân phận của chị ấy, nói cô ấy lừa người.
Con nói chị dâu đâm trúng con bà ta mà không muốn chịu trách nhiệm. Chuyện khi nào? Vừa mới đây thôi. Lúc tôi đi ngang qua đã nhìn thấy. Tôi thấy đứa bé nhà bà ta vẫn còn khỏe mạnh lắm. Chẳng có vấn đề gì cả. Chị dâu còn đang mang thai nữa. Nếu lỡ xảy ra mệnh hệ gì, bà ta có đền nổi không? Cái gì? Cậu vừa nói cái gì? Chị dâu mang thai mà chưa nói với anh à? Người đàn ông ngẩn người. Sao chỉ huy trông có vẻ không vui vậy? Chắc chắn là do chị dâu chịu ấm ức rồi. Phía bên này, Lưu Thúy vẫn đang bám giết không buông. Mọi người đừng để con hồ ly tinh này lừa. Nó toàn nói dối thôi. Lần này chắc chắn là thông đồng với anh đồng chí này rồi. Cô tên là gì? Người nhà làm gì mà cứ một câu hồ ly tinh, hai câu hồ ly tinh thế? Là người nhà mà không biết sự ý tứ lời ăn tiếng nói. Lại còn ở đây lôi lôi kéo kéo. Ai dạy bà như thế? Tiểu Lưu nhìn Chu Diêu. Thấy cô bị mắng như vậy, cậu ấy không nhịn được mà trút giận thay. Anh đồng chí bên cạnh tức đến đỏ mặt tía tai. Trong đại viện mọi người đều cư xử có văn hóa. Dù có ý kiến hay không hài lòng chuyện gì, cũng không có ai vô lý đùng đùng như người đàn bà trước mặt này. Lại còn dám vu khống chúng tôi thông đồng. Bà nói nhăng nói cụ gì đó, chúng tôi trong sạch, sao có thể thông đồng được? Trước đó còn chẳng quen, bà đừng có ngậm máu phun người. Mọi người thấy rồi chứ? Cái miệng cô ta lợi hại lắm đấy. Đen cũng nói thành trắng được, chúng tôi chẳng quen biết gì. Mà bà ta cũng bảo thông đồng được. Đúng lúc này, trong đám đông không biết ai hét lên. Chỉ huy Tưởng đến rồi. Chu Diêu quay đầu lại, thấy Tưởng Triệu hầm hầm mặt mày đang đi tới. Lưu Thúy thấy mặt Tưởng Triệu đen kịt lại, càng thêm khẳng định suy đoán của mình. Chồng nào? Thấy vợ mà mang bộ mặt muốn ăn tươi nuốt sống thế này ư? Chỉ huy Tưởng, anh mau lại đây xem này. Đứa hồ ly tinh này mạo danh vợ anh đấy. Cứ khăng khăng mình là người nhà lãnh đạo. Hôm xuống tàu chẳng có ai đón cả. Nếu là người nhà của anh, thì sao lại không đi đón chứ, đúng không? Mọi người xem đi, cô ta mạo danh người nhà lãnh đạo đấy. Gặp đúng người rồi mà không dám thừa nhận à? Tiểu Lưu đứng bên cạnh, cùng hai đồng chí nam ăn ý chọn cách im lặng. Tưởng Triệu nhìn chằm chằm vào bụng Chu Diêu vài giây, cố gắng kìm nén cơn giận xuống. Đứa bé trong bụng Chu Diêu rốt cuộc là của ai? Chỉ huy Tưởng, cô gái này rốt cuộc có phải vợ anh không? Anh nhìn Lưu Thúy với ánh mắt đanh thép. Buông tay, Lưu Thúy sửng sốt, đôi mắt trợn ngược, gương mặt không thể tin nổi. Chỉ huy Tưởng, anh đừng để bị lừa đấy. Hôm cô ta đến chẳng có ai đón cả. Hơn nữa lãnh đạo không ở đây. Chu Hy Yến à? Bây giờ cô ta đến khu đông của chúng ta, chắc chắn là kẻ lừa đảo. Tôi nói lại lần nữa. Buông tay, Lưu Thúy run rẩy nới lỏng tay ra. Tiểu Lương, chuyện này tôi không can thiệp, cứ theo quy định của đơn vị. Để đội thanh tra điều tra rõ ràng, cần xử lý thế nào thì xử lý thế đó. Tôi muốn thấy kết quả. Rõ, bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Chu Diêu thầm vui trong lòng. Đây coi như là anh đang đòi lại công bằng cho cô. Cô ngẩng đầu nở nụ cười ngọt ngào với anh. Nụ cười khiến tim Tưởng Triệu vô thức đập nhanh. Nhưng khi ánh mắt lướt qua bụng cô, anh lại khôi phục vẻ bình tĩnh. Về nhà. Buông lời xong liền quay đầu rời đi không ngoảnh lại. Chu Diêu mỉm cười với Tiểu Lưu. Làm phiền đồng chí rồi. Rồi nhanh chóng đuổi theo. Lưu Thúy đầy vẻ ngỡ ngàng, chỉ vào bóng lưng Chu Diêu nói. Lãnh đạo không phải đều ở khu Tây sao? Chỉ huy Tưởng là người trí công vô tư. Anh ấy nói mình ở một mình không cần nhà to như thế, nên mới nhường nhà cho những cựu binh có người nhà ở đây. Nhưng hôm cô ta đến cũng đâu có ai đón. Người ta không thể vì đi gấp quá, không kịp báo một tiếng sao? Lưu Thúy vẫn cố chấp. Cho dù tôi hiểu lầm thì đã sao? Tôi cũng chỉ vì sợ có kẻ lừa đảo lẹn vào đây thôi. Cũng là vì lo cho sự an toàn của mọi người. Giờ cô ta không phải kẻ lừa đảo chẳng phải tốt hơn sao? Tiểu Lưu đứng bên cạnh cũng phải cạn lời. Người đàn bà này mồm mép thật lợi hại, chớp mắt một cái đã tự biến mình thành nạn nhân rồi. Tiểu Lưu chẳng hề quan tâm. Cậu ta nhắc nhở cô ta theo đúng quy định. Tôi khuyên cô đừng có mà đổi trắng thay đen. Chuyện này chỉ huy viên nói phải điều tra đến cùng. Đội thanh tra đại viện chúng tôi không phải dạng vừa đâu. Tự khắc sẽ có người điều tra. Cô tốt nhất nên cầu nguyện là mình không nói dối. Nếu không cô sẽ phải gánh hậu của đấy. Lưu Thúy hoảng loạn vô cùng. Không phải đâu đồng chí trẻ. Tôi cũng chỉ có ý tốt thôi. Sao có thể xử lý như vậy được? Lưu Thúy níu lấy cánh tay của Tiểu Lưu. Các cậu xử lý thế này, sau này ai còn dám làm việc tốt nữa chứ? Lập tức có người trong đám đông nói đỡ cho cô ta. Dù đồng chí này hành động có hơi quá khích, nhưng cũng là vì bộ mặt của đại viện sau này. Không cần phải làm quá lên như thế chứ. Tiểu Lưu gạt phăng cánh tay của Lưu Thúy ra. Cậu ta nhìn mọi người một lượt. Làm quá lên ư? Cô đến bằng chứng còn không có, đã dám bảo người nhà chỉ huy viên là kẻ lừa đảo. Đang yên đang lành bị vu khống thì ai chịu nổi. Tiểu Lưu chỉ vào những kẻ vừa nói đỡ cho Lưu Thúy hỏi.
Là ông, hay là bà, lần này không còn ai dám nói giúp cô ta nữa. Yên tâm đi, đội thanh tra luôn công tư phân minh. Nếu đồng chí này thực sự vì lợi ích chung, đội thanh tra sẽ không làm oan đâu, đợi tiếp nhận điều tra đi. Tiểu Lưu nói xong thì dẫn theo hai đồng chí nam rời đi. Lưu Thúy nghe thấy đội thanh tra thì bùn rùn chân tay, nghĩ đến việc chồng mình cũng sẽ biết chuyện này. Cô ta muốn đằng xuất luôn cho xong, chẳng dám về nhà nữa. Ở một diễn biến khác, Chu Diêu đi theo Tưởng Triệu về chỗ ở. Tưởng Triệu đi thẳng vào vấn đề hỏi luôn, đứa bé trong bụng cô là của ai? Chu Diêu ngẩn người. Của anh. Tưởng Triệu nhìn chằm chằm vào mặt cô. Trông cô không giống như đang nói dối. Hai người vốn dĩ chẳng có tình cảm gì. Đêm tân hôn cũng chỉ là sự cố. Đang tính ly hôn thì lại lòi ra đứa trẻ. Chẳng phải càng rắc rối hơn sao? Sao có thể chứ? Rõ ràng chỉ có một lần. Một lần mà đã dính bầu rồi sao? Thấy bộ dạng lưỡng lự của anh, Chu Diêu vốn tính hiền lành cũng thấy bực mình. Cái kiểu người gì vậy trời? Ngủ xong định không nhận à? Người vợ dắt con đi tìm chồng để theo quân. Nhưng vừa gặp, anh ấy đã hỏi tôi đứa trẻ là của ai. Chỉ vì sau khi cưới anh ấy mới biết lòng tôi đã có người khác. Càng không ngờ tôi đã mang thai. Tiếp nối tập trước. Thật sự là của tôi. Chu Diêu cầm tờ giấy xét nghiệm, ném thẳng vào người anh ấy. Tưởng Triệu cầm lấy mà xem, mở to mắt ra nhìn cho kỹ. Tự đối chiếu ngày tháng mà tính xem có phải của anh không. Nếu vẫn không tin thì chúng ta ly hôn. Dù lòng có chút khó chịu, nhưng lời của Tưởng Triệu thật sự quá xúc phạm người khác. Chúng ta ly hôn đi, tôi sẽ bỏ đứa trẻ này. Không cần phải lo là của anh hay của ai khác nữa. Nghĩ đến cảnh sau khi ly hôn cuộc sống sẽ gian nan, có lẽ đến bánh bao trắng cũng chẳng có mà ăn. Chu Diêu bỗng thấy sống mũi cay cay, đôi mắt đã đong đầy những giọt lệ. Tưởng Triệu nhận ra mình đã hiểu lầm gì đó, liền nắm chặt tay cô. Tôi không phải, tôi không có ý đó. Tưởng Triệu giải thích, tôi chỉ là quá bất ngờ, có chút không dám tin thôi. Không phải tôi nghi ngờ đứa bé không phải của tôi. Vậy giờ anh định thế nào? Tưởng Triệu dùng giọng điệu cố ý bất cần, mắt thỉnh thoảng quan sát biểu cảm của Chu Diêu. Còn người bạn thanh mai trúc mã ở quê thì tính sao? Còn tính thế nào được nữa? Tôi đã gả cho anh, lại còn mang thai rồi. Đương nhiên là muốn cùng anh sống cho tốt. Trong lòng Tưởng Triệu dâng lên sự vui mừng. Chu Diêu, có lẽ vì mang thai nên không còn cách nào, mới bất đắc dĩ đến đây tìm mình để chung sống. Nghĩ đến đây, lòng anh lại thấy hơi buồn. Chuyện này là... Em nghĩ kỹ chưa? Hôm nay tôi đã nói với lãnh đạo của các anh rồi, nói sau này sẽ ở đây sống cho tốt với anh. Bác ấy nói không có sự cho phép thì anh đừng hòng ly hôn với tôi. Tưởng Triệu nhìn cô với ánh mắt phức tạp. Bản thân cô cũng thấy làm vậy thật quá dày mặt. Nhưng đứa bé trong bụng đúng là của Tưởng Triệu. Anh ấy phải chịu trách nhiệm. Tôi chỉ hỏi một câu thôi. Tưởng Triệu ngập ngừng nói, nếu không có đứa bé trong bụng, liệu em có đến đây không? Chu Diêu ngẩn người, đầu óc quay cuồng hồi lâu. Trong nhất thời cô không thể trả lời ngay được. Trong lòng Tưởng Triệu dâng lên một luồng giận dữ. Anh nhanh chóng kìm nén lại rồi đổi chủ đề. Nói đi. Vừa rồi là chuyện gì? Chu Diêu thành thật kể lại ngọn ngành toàn bộ sự việc ngày hôm nay. Chuyện này em không cần bận tâm nữa, đội thanh tra sẽ xử lý. Tưởng Triệu liếc nhìn bụng cô. Em có thấy chỗ nào không khỏe không? Mặc dù Chu Diêu không phải thật lòng đến tìm mình, nhưng với tư cách là một người đàn ông, anh có trách nhiệm không thể chối từ trong chuyện này. Những gì cần làm anh sẽ làm tốt. Chu Diêu thấy sắc mặt anh không tốt lắm, tâm trạng cô cũng trùng xuống theo. Không có, vậy tôi đi trước, anh nghỉ ngơi cho tốt. Chu Diêu cũng không muốn làm lỡ thời gian làm việc của anh. Cô khẽ gật đầu. Trưa nay em muốn ăn gì, anh mang về cho. Em ăn gì cũng được, anh mang gì em ăn nấy. 2 ngày này em cứ nghỉ ngơi cho tốt đi. Đợi khi em đỡ mệt hơn, anh sẽ đưa em đi loanh quanh rồi mua ít đồ dùng sinh hoạt. Được. Sau khi Tưởng Triệu đi khỏi, căn sân rộng lớn lại khôi phục vẻ yên tĩnh. Cô chống cằm suy nghĩ một hồi về biểu cảm của Tưởng Triệu. Chẳng lẽ anh ấy không thích trẻ con, hoặc là không thích mình? Nếu không thì tại sao sau khi biết mình mang thai và muốn ở lại, sắc mặt anh lại nghiêm nghị như vậy chứ? Chu Diêu dứt khoát không nghĩ nữa. Mình tin lừa gần rơm lâu ngày cũng bén. 2 người sống chung lâu ngày, mình cố gắng thêm chút nữa, Tưởng Triệu rồi sẽ thích mình thôi. Việc đầu tiên Tưởng Triệu làm khi quay lại đơn vị là chạy thẳng đến văn phòng lãnh đạo. Tôi không ly hôn nữa. Trấn cũng không giận. Ông bưng tách trà thong thả liếc nhìn anh một cái. Ta nhất định phải trị cái thói xấu này của cậu. Muộn rồi. Đơn ly hôn ta đã phê duyệt rồi. Có lẽ giờ này nó đã nằm trên bàn của cấp trên rồi. Tưởng Triệu không thể tin nổi. Anh sốt ruột không chịu được, bước vài bước đi thẳng vào trong văn phòng. Thanh thạo bấm một dãy số, thật không biết phép tắc.
nhưng ông cũng không ngăn cản. Hello, xin chào. Tôi là người của quân khu Lợi Kiếm, chỉ huy viên phân khu 918 tại Vinh Thành. Làm ơn giúp tôi thu hồi đơn xin ly hôn. Cái gì? Không thấy á? Được rồi, tôi biết rồi. Tưởng Triệu cúp điện thoại. Anh nhìn Uông Trấn đang thong thả uống trà bên cạnh mà cạn lời. Sao thủ trưởng lại đi lừa người ta thế? Uông Trấn đặt mạnh chén trà xuống bàn, liếc anh một cái. Tôi thì làm sao? Chẳng phải tôi đã bảo cậu phải suy nghĩ cho kỹ rồi à? Cậu cứ như con lừa bướng bỉnh, nhất quyết không nghe. Giờ thì biết cuống lên rồi đấy. Tưởng Triệu tự biết chuyện này mình thiếu cân nhắc, nên ngoan ngoãn nghe mắng, không cãi lại nửa lời. Sắp xếp thời gian đưa vợ cậu đến gặp thủ trưởng đi. Ông ấy cứ nhắc về chuyện của cậu suốt đấy. Để vài ngày nữa đi ạ. Cô ấy đường xá xa xôi mệt mỏi, để nghỉ ngơi vài ngày đã. Mới đó mà đã biết sốt. Vợ rồi à? Xem ra đúng là không định ly hôn. Buổi trưa, khi Tưởng Triệu trở về, nhà cửa đã hoàn toàn mới mẻ. Anh đặt hộp cơm lên bàn. Anh về rồi à? Chu Diêu từ trong phòng bước ra. Mấy việc này cứ để anh làm là được. Giờ thân thể em không tiện. Muốn làm gì cứ bảo anh, em cứ nghỉ ngơi cho tốt là được. Yên tâm đi, em chú ý mà. Mấy việc này không mệt đâu. Anh ngồi xuống ghế, mở hộp cơm ra. Anh không ăn à? Anh ăn rồi mới về. Em ăn đi. Người đàn bà đó tên là Lưu Thúy. Đội thanh tra đang điều tra chuyện của hai người. Chắc vài ngày nữa là có kết quả thôi. Em không cần lo lắng, bà ta nhất định phải trả giá. Còn nữa, thủ trưởng nói muốn gặp em, nhưng anh đã bảo với họ để em nghỉ ngơi vài ngày rồi mới đi. Chu Diêu hỏi thủ trưởng đó là ai. Tưởng Triệu giải thích đơn giản cho cô hiểu. Nói như vậy có sao không anh? Không sao đâu, nhà thủ trưởng sẽ không nghĩ nhiều đâu. Ngày mai chúng ta còn có việc đấy. Việc gì à? Tưởng Triệu liếc nhìn bụng cô, thản nhiên nói, khám thai. Chu Diêu ngoan ngoãn gật đầu. Lần kiểm tra trước cũng từ 2 tuần trước rồi. Đường xá xa xôi mệt mỏi như vậy, đúng là nên đi kiểm tra rồi. Tưởng Triệu nhìn, hộp cơm đã được ăn sạch sẽ. Anh nhướng mày, không ngờ Chu Diêu trông nhỏ bé thế kia. Ngờ đâu lại ăn được nhiều thế, nhưng mà cũng đúng thôi. Trong bụng Chu Diêu vẫn còn một đứa nữa mà. Ăn nhiều cũng là chuyện thường tình. Em ăn no chưa? Có muốn anh mua thêm ít trái cây không? Chu Diêu lắc đầu nguẩy nguậy, bỗng nhiên có tiếng gõ cửa. Ai vậy? Chỉ huy Tưởng. Là tôi, Lý Liên Quân ở ngay sát vách đây. Tiểu đội trưởng Lý. Tưởng Triệu ngẫm nghĩ một hồi. Anh chẳng hề quen biết tiểu đội trưởng Lý nào cả. Người đến không phải ai khác chính là chồng của Lưu Thúy. Anh ta biết vợ mình ở trong thôn hay cậy vào danh phận của chồng, mà thường xuyên đi gây hấn với người khác. Riêng tư thỉnh thoảng anh cũng có nhắc nhở vài câu, nhưng dù sao đó cũng là chuyện của cánh đàn bà. Hơn nữa Lưu Thúy quán xuyến việc nhà đâu ra đấy, nên anh cũng mắt nhắm mắt mở cho qua. Chẳng ngờ cái đồ không có não này lại mang cái thói đó vào tận khu tập thể này. Hôm qua đã định nhắc nhở Lưu Thúy vài câu, nhưng vì lâu ngày không gặp, hai người vừa tắt đèn đã lao vào nhau trên giường. Còn chưa kịp nói gì thì hôm nay đã gây ra họa lớn thế này. Lúc Tưởng Triệu ra mở cửa, thấy Lý Liên Quân đang cười xòa lấy lòng. Phía sau là Lưu Thúy đang cúi đầu im lặng. Chỉ huy Tưởng, tôi là Lý Liên Quân, tiểu đội trưởng trung đội 7. Đây là vợ tôi, Lưu Thúy. Chuyện hôm nay tôi có nghe qua rồi, thực sự xin lỗi anh. Tôi đặc biệt dẫn vợ qua đây để xin lỗi anh và đồng chí Chu. Mong anh đại nhân đại lượng, đừng chấp nhặt cô ấy. Tưởng Triệu liếc nhìn hai người họ, đặc biệt là Lưu Thúy đang cúi gằm mặt. Tôi không phải người trong cuộc, không cần phải xin lỗi tôi. Tưởng Triệu nói xong, bèn quay người đi vào trong sân. Lý Liên Quân hiểu ý của anh, liền đi theo Tưởng Triệu vào sân. Chu Diêu vẫn ngồi im trên ghế không nhúc nhích, nhìn bọn họ. Tiểu đội trưởng Lý, người làm sai không phải anh, người cần xin lỗi cũng chẳng phải anh. Giọng Chu Diêu bình thản. Lý Liên Quân đẩy nhẹ Lưu Thúy bên cạnh một cái. Lưu Thúy miễn cưỡng thốt ra một câu, đồng chí Chu, là tôi đã hiểu lầm cô, tôi xin lỗi cô. Đồng chí Lưu, tôi không chấp nhận lời xin lỗi này, mời về cho. Tưởng Triệu đứng bên cạnh bỗng ngẩn người, không ngờ mèo nhỏ cũng có cá tính đấy chứ. Sắc mặt Lưu Thúy cứng đờ lại trong chốc lát, ngay lập tức tỏ vẻ khó chịu. Cô có ý gì hả? Đây là cố tình làm khó chúng tôi đúng không?